Đây là một bộ khóa Smart Key của Honda, gồm một bộ điều khiển và một chìa khóa. Các bạn thích thì các bạn có thể mua thêm một chìa nữa. Một bộ chìa điện có sẵn các đầu ra được đấu sẵn như cái xi nhan, đèn, còi, mấy cái cắm vào các bộ khóa, vân vân. Nó có rất là nhiều tùy các loại dây bạn mua. Cụm khóa của xe, cụm này thì xe mình nó bỏ không lọt. Mình phải cắt lại cái phần chặng ba mới nhắc vừa cái khóa kia, nhưng mà cái mình không thích cắt ra nên sẽ chế từ cái ổ khóa chính của xe. Các bạn nếu mà xe bạn nào mà vừa thì các bạn có thể chế lại một chút cái cụm khóa này. Bạn để ý cái trục mình đang cầm là trục chính nối vào cái chìa khóa của mình. Khi mình cắm chìa vào xoay thì cái phần này nó cũng sẽ xoay theo. Nó làm đóng mở tiếp điểm để bật điện cho xe. Cơ cấu này rất là đơn giản. Khóa cổ cũng tương tự. Mình sẽ thay thế bằng một động cơ mini nhỏ tầm bằng một ngón út của mình thôi. Thay vì dùng chèn cơ thì mình sẽ dùng cơ cấu điện xoay động cơ mở khóa cổ. Rồi, sau khi quay tay cả chiều, cái quả này nè, cái bát này là để kẹp động cơ này, cái này là để gắn vào cái chợ này, sau đó cái này gắn vào con cái lỗ, con thêm cái lỗ này để bằng ốc nhé. Cái này là cái chốt mình cắt từ cái này ra đây. Đấy. Okay. Đây, chúng ta một tận xoay. Đấy. Đó. Xuống luôn. Cho nó xíu rồi 17. Mạnh nhất là động thành trước. Áo. Chặt nó ra. Ok. Ok rồi, bây giờ mình sẽ dán keo cố định cái này, sau đó mình sẽ phủ keo AB toàn bộ cái này để chống nước.
sẽ dán keo bịt hết toàn bộ các cái lỗ này lại để chống nước, đổ keo vào phía này. Có thể dùng keo silicone hoặc là keo nến là được, hay là dùng keo AB. Cái này là dây của cái công thức hành trình, dây của động cơ. Cái này là cái nút nhấn để kích hoạt cái động cơ này. Mình phải cấp nguồn vào. Đây, cấp nguồn vào. Đây gì? Nó hạ áp. Rồi, này. Còn nối tiếp với công tắc hành trình. Cái nút này nối tiếp với cái động cơ. Đơn giản thôi. Bấm cái đầu chạy. Nó một xíu nè. Ok, bấm một chút vào. Nó một xíu nữa. Ok. Các bạn có thể thay cái còi vít này bằng một cái đèn cũng được, chứ không nhất thiết phải là cái còi. Nhiều khi còi nó cũng nghe hơi phiền. Bình thường thì mình sẽ dùng một cái Arduino này, mình lập trình một chút rồi mình nhấn một nút, motor sẽ quay cho đến khi nó động tác hành trình nó sẽ ngưng lại, không cần phải dùng còi này làm gì. Nhưng mà viết vài dòng code thôi, nhưng mà mình muốn cái này nó đơn giản hết sức có thể, không ai cũng sẽ làm được, khỏi mất công viết code làm gì để điều khiển. Còn cái phần ví dụ như cái phần bị dán keo thế này, đa số mình sẽ in 3D rồi sau đó mình sẽ gắn vào đây. Nhưng mà đây in 3D nó đã nằm góc rồi, nó hỏng rồi, nhát sửa quá nên cứ để này, cái ra khi nào rảnh là với lại cái làm thủ công cái này nó ai cũng sẽ làm được rồi. Sau khi nó lên xe mình đã gắn bảo ổ kho lại vị trí cũ. Các bạn nhớ bọc chống nước nha, xe để ngoài trời là tất cả các mặt đồ vệ đều phải bọc chống nước. Và đó là mình sẽ đấu phía sau tay thắng để làm gì. Đây, tay thắng nó có một dây vàng và một dây nâu. Các bạn để ý vậy. Đây, khi mà mình nhấn vào, bình thường là nó nhả, khi mình bóp tay thắng là nó cấp điện từ dây màu đạt nâu sang dây màu vàng, tất cả những dây là sau có hết. Đó. Và để làm gì? Để khi mà mình lỡ tay mình nhấn nhầm cái nút nó sẽ không có chạy. Muốn khóa cổ thì sẽ hai bước. Một là mình vừa bóp tay thắng vừa nhấn cái nút là nó sẽ chạy động cơ ra vào, không để tránh bị nhầm. Đây, cái dây sau khóa của nó là dây màu vàng nhé. Rồi sau khi tùy xe, mỗi xe nó sẽ có màu khác nhau. Xe của mình là màu vàng, chứ MPC One này màu vàng. Thì
mà mình tháo nó nằm ở vị trí này, hơi khó thấy thì vì nó nằm phía sau phía trong. Đây, cái đoạn mà tháo ra là nó có dây, nó có hai màu này, dây màu vàng và dây màu đen. Mình sẽ nối vào chính hai dây này. Đây, sẽ nối hai cái này là từ cái bộ khóa hai dây. Đây, mình sẽ nối vào dây màu vàng với dây màu đen. Dây màu đen là dây mask. Sau khi nối xong mình nhấn lại, rồi đây là cái đầu mình đã bấm cốt. Ok. Cái cốt của nó đơn giản, có một cái dây còi, hai dây xi nhan, dây gắn vào khóa. Cái remote là ví dụ mình muốn làm thêm một cái remote như thế này nên mình sẽ dùng cái cáp này nối với cổng dư của mình. Sẽ tiến hành thao tác và đăng ký remote mới. Đây dây mát, dây này nối vào âm của mình. Con này là gắn vào cái điều khiển của cái công tắc đánh thức, lại đèn, lại cái cuộn tiền này. Hơi dài. Mình sẽ tháo cái này, mình sẽ tháo cho các bạn dễ hình dung cái hoạt động của nó. Nguyên lý làm việc của nó thì rất là đơn giản. Có một công tắc hành trình để mà đánh thức khi mà mình nhấn vào. Khi mà mình nhấn vào đây nó sẽ đánh thức. Khi mà có tín hiệu từ cái ổ khóa này, nó sẽ làm cụm từ này bút vào, mua lại phía sau nó mới thể vào được nó. Mình sẽ gấp nguồn lại. Này thì khóa đang bật này, tắt này. Nếu mà mình chuyển cho nó qua màu đỏ, đây hiện tại là màu đỏ là mình khóa này, không có gắn, nhưng mà nó không có tín hiệu gì cả. Mình mở khóa, đó, mở rồi mình đã xong rồi, mình nhấn vào. Bây giờ các bạn tính độ này, mình bấm cái này để tính độ. Hiện tại nó đã làm chế độ tính độ. Khi mà mình tập bánh xe, nó tìm xe lên bãi. Thay vì mình cái công tắc đánh thức này, mình sẽ nối vào một cái nhấn nhẹ đặt lên xe để đánh thức cái bộ ICU này. Còn cái phần cuộn coi này, hai dây của cái cuộn coi nó sẽ đấu với lại cái đường này. Rồi sau khi mình kết nối dây toàn bộ, mình sẽ không cần phải dùng cái cục này nè,
dây xi nhan là sẽ ngược lại phía sau nối với lại dây chuyền phía sau. Đây là hai dây xi nhan. Đây mình cho đây là hai dây nối liền hai cái ổ khóa này, hai dây nó là không tắt cái nít dây này cái nè, và cũng tạo ra hai dây cao cấp. Mình sẽ xỏ được cái yên để đề phòng nếu mà cái mặt này nó bị lỗi thì mình vẫn có thể chặt hai ra lại để mở khóa xe được. Đôi điện tử hoặc chỉ biết lại sống hay chết sao được.
Trong video tới mình sẽ gắn cái động cơ điện này lên chiếc Vision One để chuyển đổi thành xe hybrid. Động cơ này thì nó cũng yếu thôi, chỉ có 10 kW là cũng 13-14 lửa. Các bạn đừng quên sub để nhận thông báo khi có video mới nha.